đói bụng quá. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Giọng này là giọng con chim đực nha. Nam mô A Di Đà Phật đi con. Nam mô A Di Đà Phật. Giỏi. Nam mô A Di Đà Phật. Giỏi. Nam mô A Di Đà Phật. Giỏi. Nói rõ lên. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật.